Chào bạn, rất vui được gặp bạn trong video hội viên. Chúng ta biết rằng kiến thức của nhân loại có hai loại. Một là kiến thức rõ ràng có thể viết ra và nói ra. Những trí thức trên sách giáo khoa đều là loại trí thức này. Bây giờ phần lớn của kiến thức rõ ràng của văn hóa Trung Hoa đã bị thất truyền rồi. Tại vì bây giờ ít người Trung Quốc có thể đọc hiểu cổ văn chữ Hán. Cũng có kiến thức ngầm không thể viết ra và nói ra, chỉ có thể học tập bằng cách quan sát người ta làm như thế nào. Ví dụ chăm sóc con bé, quản lý công ty và các loại thể thao vân vân, có nhiều loại. Mình không dám nói rằng phần lớn của kiến thức ngầm của văn hóa Trung Hoa đã bị thất truyền rồi, nhưng mình có thể khẳng định rằng phần tinh hoa nhất đã bị thất truyền rồi, tức là nho giáo đã bị thất truyền rồi, và mình sẽ trình bày lịch sử của nó là như thế nào. Bạn có biết Phan Bội Châu không? Trên Wikipedia, cô ấy được coi là nhà cách mạng Việt Nam, và nhờ lời khuyên của Lương Khải Siêu, một người nhà khai sáng của Trung Quốc, cô ấy quyết định dùng thơ văn để thực tỉnh lòng yêu nước của nhân dân Việt Nam, vì vậy viết ra Việt Nam Vương quốc sử. Theo quan sát của mình, có một phần tư tưởng của Phan Bội Châu rất tương tự với tư tưởng của Lương Khải Siêu, đặc biệt là về quan niệm dân quyền. Lương Khải Siêu là một người Quảng Đông, khái niệm Trung Hoa dân tộc chính là ông này phát minh ra, và ông này là một thần tổng. Khi 9 tuổi đã được tố tú tài rồi, 16 tuổi đã được tố cư dân, 17 tuổi đã đi Bắc Kinh để tham gia khoa cử. Nếu đỗ khoa cử thì có thể trở thành tiến sĩ, trực tiếp làm quan. Nhưng đáng tiếc là Lương Khải Siêu là trưởng thành ở Quảng Đông. Khi đó người Quảng Đông đã tiếp xúc nhiều kiến thức về nước ngoài rồi, cho nên tư tưởng của Lương Khải Siêu có kiểu mở mang, không phù hợp với tư tưởng cổ thụ của đa số quan lại khi đó. Cho nên người giám khảo không biết ngưỡng mộ bài thi của ông ấy. Tại vì không đỗ thi, cho nên ông ấy quay trở về Quảng Đông, sau đó gặp mặt với một người có tên là Khang Hiếu Vi. Ông ấy cũng là một người Quảng Đông. Bản thân Lương Khải Siêu đã là thần tổng rồi, nhưng khi ông ấy gặp mặt với Khang Hiếu Vi, ông ấy quyết định thờ Khang Hiếu Vi làm thầy. Mấy bạn chú ý, theo quan điểm chủ lưu của Trung Quốc bây giờ là Khang Hiếu Vi và Lương Khải Siêu triển khai phong trào duy tân và khai sáng của Trung Quốc hiện đại. Và đặc biệt là Lương Khải Siêu, tất cả nhà cách mạng quan trọng của Trung Quốc hiện đại đều có chịu ảnh hưởng rất lớn từ Lương Khải Siêu, bao gồm Tôn Trung Sơn và Mao Trạch Đông cũng vậy. Thậm chí đa số từ ngữ hiện đại tiến hóa đều là vì tác phẩm của Lương Khải Siêu mới được quảng bá đến toàn Trung Quốc. Lương Khải Siêu rất giỏi viết bài, tác phẩm của ông ấy có 15 triệu cái chữ. Thế bạn có thể tự tưởng tượng tác phẩm của ông ấy có bao nhiêu. Nhưng thầy giáo của Lương Khải Siêu là Khang Hiếu Vi. Khang Hiếu Vi lớn tuổi hơn Lương Khải Siêu 15 tuổi. Khi Khang Hiếu Vi 21 tuổi, ông ấy đi thăm Hồng Kông, rất ngạc nhiên với các sự tiến bộ của Hồng Kông. Khi đó Hồng Kông đã được nước Anh thực dân 37 năm rồi. Sau đó ông ấy quyết định nghiên cứu tư tưởng phương Tây để cải thiện Trung Quốc. Khi Lương Khải Siêu gặp mặt với Khang Hiếu Vi đã có nghiên cứu tư tưởng phương Tây 11 năm rồi. Nhưng khi đó Lương Khải Siêu đã là cử nhân rồi, còn Khang Hiếu Vi chỉ là một tú tài thôi. Cho nên Lương Khải Siêu thờ Khang Hiếu Vi làm thầy giáo là vì kiến thức phương Tây của Khang Hiếu Vi, mà không phải là kiến thức nho giáo hay kiến thức truyền thống Trung Hoa. Nhưng sau đó tư tưởng của hai ông này có xảy ra sự khác biệt. Khang Hiếu Vi thậm chí nói rằng quan hệ ông ấy với Lương Khải Siêu giống như cha con phá vỡ. Sự phá vỡ là vì sự khác biệt của tư tưởng, không liên quan gì đến vấn đề riêng tư. Mấy bạn chú ý, sau đó người Trung Quốc thả tư tưởng Lương Khải Siêu còn hơn Khang Hiếu Vi. Tư tưởng Lương Khải Siêu ảnh hưởng thế hệ tiếp theo của người Trung Quốc đến khi bây giờ, còn tư tưởng Khang Hiếu Vi bị người ta quên mất trong lịch sử. Theo mình, sự quên mất này có thể giải thích bây giờ người Trung Quốc đã mất đi kiến thức ngầm loại nào. Năm 1895, Trung Quốc bị Nhật Bản đánh bại, mất đi quyền lợi tôn chủ của Triều Tiên cho Nhật Bản, phải nhường Đài Loan cho Nhật Bản. Chính là vì sự kiện này, nhà Thanh mới bắt đầu có ý thức cải cách chính trị. Tại vì thua Nhật Bản quá xấu hổ, ngày xưa chỉ thua nước Pháp và nước Anh, không xấu hổ lắm. Tại vì đã biết chống rất mạnh rồi, còn thua Nhật Bản thì không chịu được. Tại vì Nhật Bản cũng là quốc gia Đông Á, thua Nhật Bản thì ý là Trung Quốc không phải thiên triều nữa. Khi đó Khang Hiếu Vi và Lương Khải Siêu đang ở Bắc Kinh và muốn đi thi khoa cử. Khi họ nghe thấy nhà Thanh bị đánh bại thì liên lạc các cử nhân mà cũng là muốn đi thi khoa cử, đi biểu tình kêu gọi cải cách. Mấy bạn chú ý, cử nhân là nhà lãnh đạo tương lai, tại vì nếu họ tố khoa cử thì có thể trở thành quan lại. Cho nên cuộc biểu tình của Khang Hiếu Vi và Lương Khải Siêu làm nhà Thanh rất quan tâm. Sau khi Hoàng đế Quang Tự đọc nhiều cuốn sách của Khang Hiếu Vi, quyết định mời Khang Hiếu Vi vào cung phụ trách triển khai cuộc cải cách chính trị. Nhưng cuộc cải cách chính trị này chưa trải qua 100 ngày thì bị kết thúc.
Thái hậu Tờ Hy nói Khang Hiểu Vi tạo党phái trong triều đình và làm loạn chính trị. Sau đó cả Khang Hiểu Vi và Lương Khải Siêu chạy trốn đến nước ngoài, đến khi nhà Thanh sụp đổ vào năm 1911 mới quay trở về Trung Quốc. Phan Bội Châu chính là cảm bảo với Lương Khải Siêu khi ông ấy đang lưu vong ở Nhật Bản. Khi Khang Hiểu Vi và Lương Khải Siêu lưu vong ở nước ngoài, họ vẫn khuyến khích cuộc cải cách chính trị của Trung Quốc, nhưng tư tưởng của họ có xảy ra sự khác biệt rồi. Đối với Lương Khải Siêu, sau khi trải qua một lần thất bại, ông ấy nhận định rằng không thể dựa vào nhà Thanh tự cải cách chính trị, phải tự giấy lên trên khuyến khích người dân có ý thức yêu nước, có ý thức dân quyền và tạo áp lực cho nhà Thanh. Còn đối với Khang Hiểu Vi, ông ấy khẳng định sự quan trọng của dân quyền, nhưng ông ấy tin rằng người Trung Quốc khi đó phải trải qua một đoạn thời gian rất dài mới có dân trí đầy đủ để tự giấy lên trên cải cách chính trị. Cho nên ông ấy vẫn chủ trương cuộc cải cách chính trị phải từ trên xuống dưới, tức là do Hoàng đế nhà Thanh chỉ huy toàn quốc cải cách. Nói chung, Lương Khải Siêu là chủ trương khai sáng người dân trước, sau đó thay đổi chính phủ. Khang Hiểu Vi là chủ trương thay đổi chính phủ trước, sau đó hướng dẫn người dân. Nhưng dù sao, mấy bạn chú ý, cả hai người đều đồng ý một điều là không nên lật đổ chế độ quân chủ, không nên kết mạng. Tại vì sau khi chính phủ Giang Cố bị lật đổ rồi, chắc chắn sẽ tạo nên nội chiến. Cuối cùng chỉ có thể hình thành một chính phủ chuyên chế. Tại vì nếu không chuyên chế thì không thể đàn áp các thế lực địa phương, không thể kết thúc nội chiến. Lịch sử Trung Quốc đã chứng minh rồi, dự kiến của họ rất chính xác. Và sở dĩ quan hệ của hai người bị phá vỡ là vì sau khi nhà Thanh sụp đổ rồi, Lương Khải Siêu thì không chủ trương hồi phục chế độ quân chủ lại. Đối với ông ấy, cục diện khủng hoảng đã được tạo nên rồi thì không nên thay đổi cục diện Giang Cố nữa. Phải tôn trọng cái chuyện mà đã được làm ra, phải chấp nhận tình hình hiện có. Còn đối với Khang Hiểu Vi, ông ấy hoàn toàn không thể tiếp nhận thể chế khủng hoảng và kêu gọi hồi phục thể chế, thậm chí nói rằng nếu người dân không muốn để người Mãn làm hoàng đế nữa thì cũng có thể để con cháu của Khổng Tử làm hoàng đế, tức là dù sao cũng phải có một hoàng đế mới đúng. Dù sao ông cha của người Trung Quốc bây giờ, tức là người Trung Quốc 100 năm trước, họ thả tư tưởng của Lương Khải Siêu còn hơn tư tưởng của Khang Hiểu Vi, từ chối quân chủ, lựa chọn khủng hoảng. Ok, mình không có ý là muốn nói bên nào là đúng hay sai, mình chỉ muốn giải thích một điều là sau khi người Trung Quốc từ chối phương án của Khang Hiểu Vi rồi, họ nên hiểu biết mình đã bỏ qua cái gì. Và theo quan sát của mình, hình như người Trung Quốc bây giờ không biết ông cha của họ đã quyết định bỏ qua cái gì. Tại sao Khang Hiểu Vi cứ chủ trương phải có hoàng đế? Từ khi ông ấy bắt đầu kêu gọi cuộc cải cách chính trị, đã có nói rõ nội dung của nó rồi. Ok, đầu tiên phải thiết lập hiến pháp, ý là trong tương lai hoàng đế cũng phải chịu sự ràng buộc của hiến pháp. Sau đó xây dựng hội nghị, ý là chiêu tập nhân tài từ các nơi để cùng với hoàng đế quản lý quốc gia. Sau đó loại bỏ chế độ khoa cử, ý là quan lại nên có trí thức chuyên môn, không thể chỉ biết nho giáo. Cuối cùng xây dựng giáo hội nho giáo, ý là học theo giáo hội Công giáo. Chính là điều cuối cùng này, xây dựng giáo hội nho giáo làm người ta thấy Khang Hiểu Vi có kiểu điên khùng. Theo học sinh của Khang Hiểu Vi, tức là Lương Khải Siêu, giáo hội Công giáo là vì muốn sùng bái thần, là một tổ chức để duy trì tín ngưỡng của người ta. Nhưng bản thân nho giáo không có mục đích sùng bái thần, chỉ có mục đích giáo hóa người ta, không có tín ngưỡng gì, không cần một giáo hội để thống nhất giáo lý, để khuyến khích tín ngưỡng của người ta. Không chỉ là vậy, Lương Khải Siêu cũng phân tích rằng kiến thức nho giáo có thể được phân chia thành 3 loại. Một, triết học về tu dân tín định, theo ông ấy đó là quá cao siêu, chỉ có thể dành cho nhà triết học nghiên cứu thôi, không thể dạy cho người dân. Hai, chế độ lễ phép, theo ông ấy đó đã là không phù hợp với thời hiện tại rồi nên bỏ qua. Cuối cùng đạo lý làm người, theo ông ấy đó mới là kiến thức duy nhất mà người Trung Quốc vẫn nên học tập, và đó có thể giảng dạy ở trường học, không cần thiết lập một tổ chức giáo hội nho giáo. Theo mình, câu phân tích của Lương Khải Siêu trung có lý, nhưng trên thực tế ông ấy tuy là một thần đồng, nhưng có sao nhãng một điều là đạo lý làm người là kiến thức ngầm, không phải là kiến thức rõ ràng. Đạo lý làm người không được học tập bằng cách đọc sách và đi thi, phải quan sát và bắt chước người ta làm như thế nào mới hiểu biết được. Cho nên để trường hợp giảng giải đạo lý làm người của nho giáo, kết quả chắc chắn sẽ là mất đi đạo lý làm người của nho giáo. Và Khang Hiểu Vi chính là có dự đoán điều đó, cho nên mới kêu gọi xây dựng một giáo hội nho giáo. Theo Khang Hiểu Vi, đó là câu nói nguyên bản của ông ấy, mình chỉ là phiên dịch thôi, đó là câu nói vào năm 1912, nhà Thanh vừa sụp đổ.
Ngày xưa, quốc gia ta ai ai đều sống ở trong nho giáo, giống như con cá sẽ quên mình đang sống trong nước, con người sẽ quên mình sống trong đạo lý. Người ta không cần nhắc đến nho giáo, nhưng nho giáo luôn tồn tại. Bây giờ các nước đều có quốc giáo, cũng chỉ có chúng ta không có. Các quốc giáo đều có người tin, người phục tùng và người truyền giáo, từ người ta duy trì và quảng bá địa vị. Chỉ có nho giáo vì ngày xưa có che đậy rộng lớn, không bắt buộc người ta phục tùng nghi lễ. Còn bây giờ đã có thay đổi lớn, tuy ai ai đều nói nho giáo nhưng mà không có người tin, người phục tùng và người truyền giáo. Mấy bạn chú ý, Khang Hiểu Vi nói rằng ngày xưa nho giáo có che đậy rộng lớn, cho nên không bắt buộc người ta phục tùng. Thật ra, nói chuẩn hơn là vì ngày xưa, tức là trước khi nhà Thêm sụp đổ, khi chế độ khoa cử vẫn tồn tại, chỉ có những người thấu hiểu nho giáo mới có thể làm quan, cho nên tất nhiên là địa vị nho giáo rất cao, còn cao hơn những quốc gia của nước khác. Tại vì thầy tu của chúng chỉ có thể đi truyền giáo thôi, không có quyền lực chính trị. Nhưng mấy bạn chú ý, bản thân Khang Hiểu Vi là chủ trương loại bỏ chế độ khoa cử, và ông ấy cũng đã có dự kiến nếu chế độ khoa cử bị loại bỏ thì tầng lớp sĩ phú chắc chắn sẽ bị biến mất. Người làm quan không cần thấu hiểu nho giáo. Vì vậy, nếu muốn gìn giữ nho giáo, phải xây dựng một tổ chức mới để chăm sóc những người đã xài nhiều năm thấu hiểu nho giáo, để họ có công việc làm, kiếm được tiền, và họ cũng có một phần trách nhiệm là lấy mình làm gương cho người ta nhìn thấy đạo lý làm người của nho giáo là như thế nào. Truyền giao kiến thức ngầm của văn hóa Trung Hoa. Và một giáo hội nho giáo kiểu vậy phải có một chế độ quân chủ để ủng hộ mới được. Tại vì nho giáo không có sùng bái thần, cho nên giả sử có một giáo hội nho giáo chỉ là giả sử thôi. Thế những thầy tu nho giáo họ không thể nói rằng mình là vì có đại diện thần, cho nên có tư cách, có quyền lợi giáo hóa người ta. Tại vì trong nho giáo không có thần, không thể làm người dân vì niềm tin vào một vị thần nào đó, cho nên nghe theo thầy tu của vị thần nào đấy. Trong tình huống này, giáo hội nho giáo phải nhờ niềm tin của người dân vào hoàng đế. Ngày xưa người Trung Quốc tin rằng hoàng đế là thiên tử, là người đại diện ông trời trên trần gian. Sau đó hoàng đế có thể báo cho người dân phải nghe theo thầy tu của nho giáo. Làm vậy, giáo hội nho giáo mới có thể có uy tín. Nói chung, loại bỏ chế độ khoa cử thì phải có giáo hội nho giáo mới có thể duy trì được một tầng lớp sĩ phu. Họ không đi làm quan nữa, chỉ có nhiệm vụ giáo hóa người dân. Muốn có giáo hội nho giáo thì phải nhờ niềm tin của người dân vào hoàng đế, cho nên nhất định phải có một hoàng đế. Mà 100 năm trước, ông cha của người Trung Quốc bây giờ đã loại bỏ phương án của Khang Hiểu Vi rồi. Hậu quả tức là nho giáo bị biến mất, đạo lý làm người của nho giáo cũng bị biến mất. Và bây giờ người Trung Quốc nghĩ rằng họ chỉ có loại bỏ chế độ quân chủ và nghĩ rằng Trung Quốc vẫn là một văn minh nho giáo. Mình chỉ có thể than thở rằng đó là hậu quả của thiếu kiến thức nhân văn, không biết lịch sử.